Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái băng đô với cái họa tiết là cánh quạt và hạt bắp xen kẽ như thế này. Và mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể từ cái size sơ sinh cho tới size người lớn luôn nha. Và mình có chia cho các bạn cái bảng size cho nên là chúng ta sẽ rất là dễ dàng móc tất cả các loại size luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu họa tiết này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc băng đô dễ thương xinh xắn này nha. Các bạn sẽ chuẩn bị lên sợi tự do nha. Ở đây là mình móc cái Milward nè, nó dạng màu lon các bạn, thì mình thấy nó rất là xinh xắn. Thì các bạn có thể là tham khảo nhiều dòng len sợi màu lon hoặc là đơn màu đều được nha. Và kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2.5mm. Các bạn chuẩn bị cho mình kéo cắt len, kim khâu len với lại thước dây nha. Đây là cái bảng size móc băng đô hoa lúc trước mình đã hướng dẫn cho các bạn nè. Cái băng đô này nó cũng rất là dễ thương đó. Các bạn có thể là dạo quanh để mà chúng ta lựa chọn những cái băng đô có trên Mimi Handmade ha. Còn bữa nay hôm nay á thì các bạn sẽ chụp lại cho mình cái chỗ này, cái chỗ tuổi với lại cái phần mà mình khoanh tròn nè. Đây, 1 2 3 4 5 6 7 cái mình khoanh tròn để mà mình tính mấy cái size nha. Rồi cái phần họa tiết á các bạn nè, họa tiết cánh quạt xen kẽ hạt bắp nè, thì chúng ta sẽ móc như sau. Size 0 đến 3 tháng, size sơ sinh đó các bạn sẽ móc cái phần đó là 22 cm ha. Size 3 đến 6 tháng thì chúng ta sẽ móc là 24 cm. 6 đến 12 tháng thì chúng ta sẽ móc là 25 cm. Và lần lượt các bạn sẽ giống lên trên này nè. 1 đến 3 tuổi 27, 3 đến 7 tuổi 29, 7 đến 15 tuổi là 30 cm, còn 15 tuổi trở lên trưởng thành á thì các bạn sẽ móc là 32 cm ha. Rồi về cái phần dây á thì chúng ta ở đây các bạn sẽ làm từ 50 mũi móc xích trở lên nha. Đối với cái size 1 tuổi á thì các bạn sẽ làm tối thiểu 1 tuổi trở lại tối thiểu sẽ là 50 mũi móc xích. Còn những cái size mà trên đó các bạn có thể là tăng cái số mũi lên để phù hợp với lại cái chiều dài bên trong, chiều dài của họa tiết nha. Mình cột lại mà các bạn, cái đó là ở phía sau rồi cho nên là chúng ta sẽ làm trừ hao một xíu cũng được ha. Rồi cái đó là các bạn sẽ làm tự do. Rồi ở đây mình sẽ làm cái tiếp theo là cái size trưởng thành nha. Mình sẽ làm cái phần họa tiết là 32 cm. Còn cái này nè mình làm cái size 6 đến 12 tháng á các bạn. Mình làm 25 cm nè. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau lấy len ra để mà móc ha. Và trước khi móc thì các bạn sẽ chụp lại cái bảng này đi. Rồi bấm dừng màn hình lại. Rồi các bạn sẽ chụp ở chỗ này. Rồi chúng ta sẽ sử dụng những cái ô khoanh tròn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy len và tạo một cái vòng tròn nha. Đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 3 mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào vòng tròn này, kéo len lên, kéo len bằng độ cao của 3 mũi móc xích trước đó, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ nhất quấn len, đâm kim, kéo len bằng độ cao, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ hai quấn len, đâm kim, kéo len bằng độ cao, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ ba. Rồi làm cho mình lần thứ tư và lần thứ 5. Quấn len, đâm kim, lần thứ tư, lần thứ 5. Rồi bây giờ chúng ta có được 6 vòng len trên kim. Các bạn sẽ lần lượt kéo qua 2 vòng trước. 2 vòng lần thứ nhất nè, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba, 2 vòng lần thứ tư, 2 vòng lần thứ 5. Rồi chúng ta được một họa tiết cánh quạt như thế này nha. Tiếp theo các bạn sẽ xoay ngược cái đầu móc này lại. Rồi các bạn sẽ kéo cái này. Rồi các bạn sẽ cố định lại cho mình cái cọng ở đây ha. Rồi các bạn quấn len một vòng lên kim nè, đâm kim vào vòng tròn, kéo len lên. Lần thứ nhất quấn len, đâm kim vào vòng tròn, kéo len. Lần thứ hai quấn len,
đâm kim kéo lên lần thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6. Rồi bây giờ chúng ta đã có được một cái dãy vòng len trên kim như thế này. Các bạn sẽ kéo qua cho mình tới cái đoạn bên đây ha, kéo qua hết cái đoạn bên đây. Rồi bây giờ còn 2 vòng len trên kim nè, các bạn sẽ kéo qua hết cho mình luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giờ nè, bên tay phải của mình ha, bên tay phải của mình đang thấy là mũi hạt bắp nè. Khi mà chúng ta từ ở hàng này chúng ta quay ra phía sau thì cái chỗ này là mũi hạt bắp, thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng mũi hạt bắp. Khi mà quay ra cái chỗ này là cái cánh quạt á, thì chúng ta sẽ móc cái cánh quạt đầu tiên như vậy nha các bạn. Rồi ở đây là mình một mũi hạt bắp nè, mình thấy được cái mũi hạt bắp này cho nên là mình sẽ làm một mũi hạt bắp ở chỗ này ha. Và chúng ta sẽ móc ở đâu? Các bạn sẽ móc ở chỗ điểm này nha, đó, chỗ giao nhau giữa mũi hạt bắp với lại cánh quạt nha. Rồi chúng ta sẽ quấn len, đâm kim, kéo len, kéo bằng độ cao. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6. Hạt bắp thì các bạn sẽ làm 6, còn cánh quạt thì các bạn sẽ làm 5. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo qua hết những vòng len này, đưa qua đây. Còn 2 vòng len trên kim này các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Rồi rút cái này lại đi. Rồi bây giờ các bạn sẽ quay ngược cái đầu móc này lại nè. Đó, quay ngược cái đầu móc này lại để chúng ta móc cái phần cánh quạt nha. Cái này là đang ở hàng móc thứ 2 nha các bạn. Ở hàng móc thứ 2 thì chúng ta đã móc được một mũi hạt bắp đầu tiên rồi. Muốn móc cánh quạt á, thì chúng ta sẽ không có từ ở bên đây nè, chúng ta móc bên này được nha. Thì chúng ta sẽ bắt đầu là quay lại như thế này để mà chúng ta móc. Rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi cánh quạt nè, họa tiết cánh quạt ha, kéo lên qua 2 vòng. 1, 2, 3, 4, 5. Thì cánh quạt là 5, còn hạt bắp là 6 nha. Rồi các bạn sẽ kéo qua 2 vòng là lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ 2, 2 vòng lần thứ 3, thứ 4, thứ 5. Rồi như vậy là chúng ta đã xong cái họa tiết thứ 2 rồi đó. Các bạn lại móc lên cho mình 3 mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Thì khi nãy mình nói đó, cái bên tay phải mình khi mà mình móc cái hàng mới, bên đây là cánh quạt thì mình sẽ khởi tạo một mũi cánh quạt ở đây, một họa tiết cánh quạt ở đây nha. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo nè, 2, 2, 2, 2 và 2 cuối cùng. Rồi tiếp theo muốn móc mũi hạt bắp thì chúng ta xoay ngược nó lại. Rồi tạo mũi hạt bắp cho mình. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và các bạn kéo qua tới bên đây. Còn 2 vòng len kéo qua hết luôn. Vì các bạn có thể thấy là nó xen kẽ nè, quạt bắp, quạt bắp, quạt bắp ha, nó xen kẽ như thế. Rồi bây giờ các bạn lại móc lên 3 mũi móc xích. Cứ kết thúc một hàng thì chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ quay ngược đầu móc lại để mà chúng ta móc cái hàng móc thứ tiếp theo ha. Ở đây hàng móc thứ 3 rồi, giờ quay lại móc hàng móc thứ 4. Thì ở đây là mũi hạt bắp, như vậy thì các bạn lại tạo mũi hạt bắp cho mình nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Rồi xoay ngược nó lại để móc cánh quạt. 1 2 3 4 5. Rồi tiếp tục 1 2 3 4 5. Như vậy thì ở đây các bạn sẽ móc cho mình từ hàng thứ 5 đến cái số cm mà chúng ta mong muốn ha, móc lên 3 mũi móc xích. Rồi cái size này mình sẽ móc là 32 cm nha, thì mình sẽ đo từ cái điểm này nè, điểm này lên tới cái chiều dài là 32 cm nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn để mà mình hướng dẫn các bạn làm cái phần dây nha. Mình đã móc được 35 cm rồi nè các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm cái phần dây ha. Cái phần dây thì các bạn thấy là nó nằm ở nghiêng về một bên nhiều nè, thì các bạn sẽ xoay ngược cái đầu móc này lại ha. Chúng ta sẽ di chuyển cho nó xuống tới cái phần chính giữa đi nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên một đoạn dây móc xích nha. 1 2 3 4 5. Mình đã móc được 60 mũi móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên thêm 3 mũi nữa nha. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc thứ 60 á, rồi các bạn sẽ kéo len lên, kéo bằng độ cao trước đó nha, rồi kéo len qua 2 vòng. Lần thứ nhất, lần thứ hai làm giống như cánh quạt nãy nha, lần thứ 3, lần thứ 4. Rồi chúng ta chỉ làm 4 lần thôi nha. Rồi các bạn sẽ kéo qua một lượt hết luôn. Rồi chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc này, chân móc thứ 60 luôn đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào những cái chân móc tiếp theo nè. Mỗi chân là một mũi dời. Các bạn sẽ dời tới cái điểm đầu tiên luôn nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mình đã móc tới cái điểm đầu rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên này nha. Rồi móc lên một mũi móc xích. Các bạn cắt len. Một lát nữa chúng ta sẽ lấy kim khâu len á, các bạn sẽ giấu nó vào trong cái mũi móc ha. Cái này giấu dễ nè. Chúng ta đưa lòn qua chỗ này rồi đưa qua chỗ này rồi cắt len thôi. Rồi ở bên đây chúng ta sẽ, các bạn sẽ cút cái này cho nó chặt lại ha, và chúng ta sẽ nối từ cái điểm này nè bên đây, rồi các bạn sẽ nối cái cọng len này vô, rồi móc lên cho mình bằng cái số móc xích mà nãy mình đã móc đó. Ở đây là mình sẽ móc là 60 mũi ha. Sau khi móc xong thì mình cũng sẽ móc lên thêm 3 mũi móc xích nữa và móc vào cái chân móc thứ 60 một cái bắp nhỏ nhỏ như thế này để mà chúng ta làm kiểu cho nó xinh nha. Rồi các bạn sẽ làm những cái mũi dời y như hồi nãy mình hướng dẫn đó, và chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái vòng tròn này nha. Rồi sau khi mà trượt mũi xong rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích rồi cắt len, rồi chúng ta sẽ giấu đi những cái sợi len thừa. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn hoàn thiện cái thành phẩm của mình luôn nha. Mình đã hoàn thiện rồi đây các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu băng đô họa tiết này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu băng đô này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.